Today is the 24th of September in 2017. We are here in Blue Mountain Temple in Rosemead, California, to continue investigating the 6th Patriarch Sutra. We presently on slide, last time I think were we done in 92? We done 93? Cherishing oneness in the heart. Everything is stopped by itself. Okay, that was the last time. Okay, what is oneness? Hỏi bài cho quý vị. Since we discussed this the last time already. Yeah, Helen, what is oneness of the heart? Nói là mình phải duy trì cái nhất cái nhất chủng. Okay. What is oneness? Does anyone know? Yes, sir. You said Buddha nature last week. Did I say Buddha nature? Yep. Okay, that makes sense. Okay, never mind. Okay. It means that everything we do, you say là maintaining oneness in the heart. Okay. Khi mà nói là duy trì cái nhất tâm, cái một chủng, nhất chủng trong cái tâm đó. It means that thank you. It means that everything we do actually originates from our Buddha nature. That's what you need to remember. Có nghĩa rằng là quý vị phải nhớ rằng nhất cử nhất động quý vị làm trong cuộc đời này nó xuất gốc từ cái Phật tính của quý vị ra. Okay? Does it help? Does it make sense or not? Meaning that when you eat, you know, the sandwich today, it's from your Buddha nature. Nghĩa là cái gì mà ăn từ cái Phật tính quý vị nó ra. If you recite the hands and eyes, quý vị tùng cái thủ nhãn, nó từ cái Phật tính nó ra. You never apart from your Buddha nature. Có nghĩa là quý vị không bao giờ lìa được cái Phật tính của quý vị hết. The reason you're alive because it's from your Buddha nature. Cái quý vị mà sống được, đang thở được, đang sống bây giờ là tại vì nó xuất gốc từ cái Phật tính của quý vị. Everything you do originate from the Buddha nature. Thành tất cả nhất cử nhất động đều là nó xuất gốc từ cái Phật tính của quý vị. Okay? Even all the offenses you create. If you create offenses, it also originates from the Buddha nature. Ngay cái việc tạo nghiệp cũng xuất gốc từ cái Phật tính của quý vị luôn nữa. Okay? Then if you're about to create offenses and you know it originates from your Buddha nature, and you say, is it worthy of your Buddha nature to commit offenses? Nói cách khác, nếu như quý vị đang tạo nghiệp, mà biết là nghiệp nó xuất gốc từ cái Phật tính của mình, thì mình hỏi, nếu mình đang tạo nghiệp, có xứng đáng cho cái Phật tánh mình đi lại, mình dùng cái Phật tánh để tạo nghiệp là không? You ask yourself, okay, I'm doing this from my Buddha nature. Is what it's meant for me to do, to create offenses. Does it help or not? See, this is the problem with you people from Rosemead. They sure take the fun out of everything. Huh? They sure take the fun out of everything. Actually, you people don't realize that the Buddha nature inherent in our existence. Nói cách khác là cái Phật tính quý vị nó hiện diện trong cuộc sống của mình. Okay, and therefore, in particular, when you cultivate
you cultivate from your Buddha nature. Nhất là khi mà quý vị tu hành lại Phật. Okay? You bow to the Buddha. You chant in the morning. Quý vị tùng cái đại bi sám ngày sáng này đó. Nó xuất gốc từ Phật tính. What you do is what you do is in terms of from perspective of cultivation. Okay? Khi về cái phương diện mà tu hành, when you recite, your mind says, I'm reciting from my Buddha nature. Thành thường tổ sư dạy rằng khi mà quý vị tu hành, chẳng hạn như mình tụng chú, mình niệm Phật, mình lại Phật, bắt đầu cái tâm mình nó nghĩ rằng tôi đang từ cái Phật tính mình mà đang tụng thụ nhãn. So what happens is that you contemplate, okay? You contemplate that from starting from your Buddha nature somewhere, whatever it is, however form it takes, okay? You don't know what it is, but your Buddha nature, starting from Buddha nature, you begin to bow. Starting from originated from your Buddha nature, you recite hands and eyes. That's a trade secret. Okay, with that, I'm done today. Okay, that's to me, if you can hear that, you learn that, it's worth your trip here. Besides, we've fed you already anyway. So, ngày hôm nay quý vị nghe được cái bí mật này là một cái đại phước mới nghe được. Okay. But this is why when you read, you only see this in a Chinese teaching. You don't see it translated into English. Because my master mentioned maybe a couple of times. It's never translated. Đây là cái này bên người Hoa mới nói những chuyện này thôi. Cái chữ Tàu mới nói chuyện này. Tổ sư Tàu mới giảng những cái chuyện này. Mà không ai hiểu hết đó. Thành ra Ngài Tuyên Hóa Ngài giảng có 1-2 lần mà không ai dịch ra hết đó. Tại không hiểu là cái gì đó. Okay. Looking at your faces, I can see you don't get it either. Okay, oh well, let's move on. Let's continue here and make your trip worth it. Okay? And if you contemplate like that, okay, then chaos, okay, will dissipate. Thì khi cái tâm quý vị nó loạn động, mà quý vị bắt đầu nghĩ rằng là tôi, let's say you are agitated, and you say you told you need to recite or you need to bow, so you say I am bowing from my Buddha nature. My Buddha nature is bowing. It will dissipate the chaos, the agitation in your heart a lot quicker. Nói cách khác, khi mà quý vị đang bị phiền não, mà quý vị quán rằng mà phiền não mà nhớ sực rằng ông thầy đã dạy mình là mình lúc phiền não mình nên niệm Phật, thì quý vị nói ai giờ Phật như này, cái ai giờ Phật này là cái Phật tính mình đang niệm Phật, thì cái phiền não nó vơi lẹ hơn. Only Maya, do you have this Dharma? Bên Đại Thừa mới có cái pháp này, Nguyên Thủy nó không có. Still unimpressed. Why your heart burns today? Nói như vậy, quý vị vẫn khinh khỉnh, dửng dưng, coi thường cái pháp Đại Pháp này. Đại Thừa mới có, Tiểu Thừa không có đâu. Okay? Yes, ma'am. Why do we do that? Tại sao mình làm như vậy? Can I paraphrase your question? Okay. Why would you want to do that? Tại sao mình làm như vậy? Why? Just do it. Don't question it. Dạy rồi không nói tại sao? It's so typical of you idiots. I mean, excuse my language. We teach you this is how you cut the cake. This is how you make sushi. And you say why? Giống như vậy cái vị nấu ăn này, nói con phải lo đun nước cái đã, mở miệng nói nước. Tại sao vậy thầy? Tại sao vậy thầy? Just do it. Thì theo cái lời chỉ dạy thôi. Okay?
And that's the Dharma of sudden enlightenment. Đó là cái pháp đốn ngộ. No, I'm give up. Okay, let's move on. Thầy bỏ cuộc. Yes, sir. There are two questions here. Yes, ma'am. What is the Buddha nature? It's me. Phật tính là cái gì? Trong đó gồm cái gì? What does it consist of? That's a good question, but there's no good answer for it. Câu hỏi này có lý nhưng đều thầy trả lời không có lý, không có cách câu trả lời nào mà có lý được hết. Someone help me out here. Phật tính là cái gì? Yes, Vicky. Yes, sir. Could the Buddha nature be that part of ourselves that never dies? Buddha could be the part of the self that never dies. Phật tính có phải là cái mà cái ngã mà nó không bao giờ nó chết hết? No, not quite. The Buddha nature has no self. Phật tính nó không có ngã. Therefore, it cannot have a self. Okay, so it's incorrect. Yes, Master Center. Câu hỏi thứ nhất là mình làm bất cứ cái gì lại Phật tụng kinh hay là cái gì là thầy dạy là phải quán từ cái hợp tánh mà làm ra cái đó, đúng không? Câu hỏi là thầy mới nói. He's asking, are you teaching me to when I recite sutras, I bow to the Buddha. I always contemplate that I bow from a Buddha nature. That's correct. Đúng. When we were doing Tape Chan this morning, sáng nay chúng ta tụng cái chú Đại Bi đó, and they contemplate you contemplate yourself bowing to all the Buddhas everywhere in the universe, in a Dharma realm. Thì cái vị được dạy mỗi lần mình lạy một cái lạy như vậy, Đại Bi Sám là quán là mình đang lạy cho Phật với Bồ Tát với một cái vị mình đang lạy đó, khắp mọi nơi trên cái pháp giới này. That's what you taught. Okay, I'm teaching you new Dharma. You contemplate that you bowing from the Buddha nature. Okay, cái pháp này cái vị dạy ngày hôm nay thì dạy cái vị lúc mà lạy như vậy đó, Đại Bi Sám lạy Đại Bi Sám một phương pháp khác mà quán là cái vị quán là cái Phật tính tôi đang lạy cái người này. It has the same exact effects. Nó cùng một cái hiệu quả. Okay? Question in the back. No? Okay. Okay. So cái Phật tính là cái gì? Yes, sir. How do we contemplate bowing the Buddha nature? Oh my God. Làm sao mình quán từ Phật tính mình lại từ Phật tính mình. Okay. Then it goes back to her question. What is the Buddha nature? Nó trở về lại câu hỏi của cô Hồng là cái Phật tính là cái gì? Okay. For this particular way of practice, cái phương pháp này đó, cái phương pháp tu hành này đó, phương pháp tu luyện này đó, okay, là quý vị không cần biết Phật tính là cái gì hết. You don't need to know what your Buddha nature is. All you're doing is I'm teaching you what is called contemplation dharma. Thầy chỉ dạy cái phương pháp quán thôi. Okay, this is how you're going to open your wisdom. Quý vị quán như vậy nó mở được cái trí huệ của quý vị. This will help you recite the Buddha's name and get more results quicker. Anh quý vị niệm Phật như vậy đó, là nó lẹ hơn, kết quả nó lẹ hơn. Okay, so con không cần biết cái Phật tính là cái gì hết, tại vì con không thể nào thấy được. It's not something that you can see, you can hear, you can feel. Cái Phật tính này quý vị không thể thấy được, quý vị không thể nghe được. In particular, you cannot understand. Nhất là quý vị không thể hiểu được. Whatever I explain to you, you cannot understand.
Thầy giảng gì cái nữa quý vị không thể nào hiểu được hết. Ok, I give up. Ok, thầy thực sự phải chịu thua, tại vì cái vị cứ đờ rồi. All you need to know, there's something called Buddha nature that you do starting from there. Quý vị chỉ cần nhớ thôi á, là mình có một cái gì hoặc cái Phật tính của mình có sẵn đó. Ok, mình lúc mình làm á, là mình từ Phật tính mình làm ra. Because right now, when you do something, you say, I am doing it, right? Nó phải khác biệt á. Giữa bây giờ mỗi lần cái vị làm cái gì đó, tụng kinh, khi nói tôi đang tụng kinh. Đúng không? Is that right? I am listening to Master Yung Huan's lecture. Tôi đang ngồi nghe thầy giảng kinh. Right? Who else? You ask. No? You have a question now? I am listening from the Buddha nature. Huh? I'm listening to Master from the Buddha nature. You're listening from your Buddha nature. Ok, mình đang ngồi nghe từ cái Phật tính mà nó ngồi nghe. Ok, that's all you do. It's a contemplation dharma, cái pháp quán quý vị làm như vậy đó. Ok, không cần biết nó có gì hết con. Okay, you don't need to know what the Buddha nature is. Okay, so the question is, how do I listen to Buddha nature? Didn't I just tell you that everything you do originates from your Buddha nature? But you know, no, you always seem to think that I am listening. Master Xianche is listening to the lecture. No, it's no Master Xianche. It's only Buddha nature listening. Tại vì cái vị thông thường cái vị nghĩ là tôi đang ngồi nghe, tôi là Quảng Ngân đang ngồi nghe thầy Vĩnh Hóa giảng kinh. Thì ra cái đó là cái sự ý thức sai lầm. Thầy dạy cái vị lại đó, không có Quảng Ngân ngồi nghe, chỉ có Phật tính Quảng Ngân ngồi nghe thôi. I'm teaching you differently. I'm saying it's no textbook mind listening to me. It's only your Buddha nature listening to me, whether you like it or not. Quý vị muốn tin nó không quan trọng, chỉ cần biết á, mình có Phật tính nó ngồi nghe thôi là đủ đó. Okay, so what does it do? It reduces your ego conscious awareness. Khi vị làm như vậy, cái bản ngã nó dẹp xuống, nó bị Phật tính đè lên trên, nó lấn ra. Because right now your ego is piling on top of your Buddha nature. Hiện bây giờ cuộc sống cái vị là cái bản ngã cái vị nó đè Phật tính, nó trước mặt Phật tính. Thầy đang dạy cái vị Phật tính nó trước mặt cái bản ngã cái vị. Any questions? So congratulations, you just learned one Dharma of the Bodhisattva vehicle. Thầy có lời chia mừng quý vị, thầy mới học được một cái pháp của Bồ Tát Thường. This is what Bodhisattvas do. Bồ Tát đã làm như vậy. Instead of you, ordinary people, you always say, I'm sitting here, my legs are hurting. Okay? Cái gì người phàm phu quý vị nói là tôi đang ngồi đây chân nó đau quá, khó chịu quá. Okay? You keep on concentrating, say, I am listening, my Buddha nature listening. And when that happens, why do you worry about understanding? Nếu như vậy, khi vị bắt đầu quán như vậy thì cần ngồi suy nghĩ, có hiểu không hiểu làm cái gì. Because whether you understand or not, your Buddha nature understands. Tại vì lúc mà quý vị ngồi nghe mà quán như vậy, quý vị hiểu không hiểu lời thầy nói á, Phật tánh quý vị nó hiểu. Yes sir. Dạ thầy, lúc mình đang làm ác, mình đâu có nói Phật tính mình đang làm ác. Nếu mình đang làm ác thì sao? Mình đâu có thể nói mình Phật tính mình đang làm ác. The question this gentleman has is that if I'm committing evil, is it possible my Buddha nature is doing evil? Is that what the question is? Cái câu hỏi là, thưa thầy, nếu như mà con đang làm chuyện ác thì làm thể có thể nào là cái Phật tính con làm ác hay là không? I never had this question before, and I don't do evil with my Buddha nature, and therefore I don't know. Thầy chưa bao giờ có ai hỏi câu hỏi hóc búa như vậy hết. Mà thứ nhất hơn nữa, thầy chưa làm chuyện ác hay làm sao mà trả lời được. Okay?
you're trying to understand. Okay. If you're aware you're doing evil already, okay, then you don't need to contemplate your Buddha nature is doing evil. Yes, your Buddha nature is capable of committing evil as well. Cái vì lúc mình làm ác thì đâu cần phải cầm Phật tánh làm ác, okay. Nhưng điều Phật tánh quý vị cũng làm ác được luôn nữa. So the answer is yes, it can create evil as well. Phật tính quý vị có thể làm ác luôn được nữa. Okay, moving on. Questions? Anyone has any questions? Okay, I'm beginning to learn to read your body languages. This is not a question, but this may be a question. Thầy bắt đầu tập nhìn quý vị, có thể cái này là không có hỏi, mà nhích ra một tí mới hỏi cái chứ. Phải hơi đó. You have an opening right here. Yes. So are ghosts, or maybe the same question, also made of Buddha nature? I'm sorry? A ghost is also made of Buddha nature? Yes, the ghost has Buddha nature as well. Very good. Nói cách khác là the question is, then does the ghost have the Buddha nature? Cái câu hỏi là về con quỷ nó có Phật tính, có luôn nữa. That's why you're not allowed to kill the ghost. Thành mình có quyền giết con quỷ như vậy đó. It's committing evil from its Buddha nature. Con quỷ nó đang tạo cái ác từ Phật tính của nó luôn. Yes, ma'am. So everything is made out of Buddha nature. Everything is from your Buddha nature. Tất cả cái mọi vạn vật đều là Phật tính quý vị hết. Everything you see, this gentleman here is from a Buddha nature. Cái ông này ấy, là trong Phật tính của quý vị. This one may be from a Buddha nature. Cái cô này có thể là Phật tính. Okay, I'm not sure sometimes. Okay, even Master Xianche is from a Buddha nature. Ngay cái ông thầy hiền giới này cũng là Phật tính của chúng ta luôn nè. Everything is from a Buddha nature. Tất cả mọi sự đều là Phật tính ra hết. Including the ghosts, the demons, ngay cả quỷ, ngay cả ma, including God, including the Buddhas, including the Bodhisattvas. Phật, Bồ Tát đều là Phật tính này. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, ma'am. Thầy có cái câu nhân chi sơ tính bổn thiện. Như vậy Phật tính là Buddha's nature is always a good nature. Nhân chi sơ tính bổn thiện. Nhân chi sơ nghĩa là gì? Mình sinh ra. Nhân chi sơ gì? Sơ nghĩa là gì? Nhân chi sơ tức là khởi sự khi mình sinh ra. Sơ khởi đó. Sơ khởi Okay. tính bổn thiện. This is probably a Taoist teaching. Cái này chắc hỏi chắc là cái cô chắc là gốc từ Tào Tháo á, Tào đạo giáo á. Probably from a Taoist teaching. She says, initially, when man begins, when man appears, originally its nature is fundamentally good. Okay. Nhân chi sơ, tính bổn thiện. He said, nói là con người khi bắt đầu con người đó, tính họ vốn là thiện. Okay. You agree with that? Các vị đồng ý hay không đồng ý? Đạo Nho không phải đạo giáo hả? See, I was close. Cái này mọi người nói với thầy biết cái này là đạo Nho không phải đạo Phật. Someone suggested that this phrase is from the Confucianism, not Taoism. That's worldly knowledge. Cái đó là cái tri kiến người thế gian. Ta còn cái phân biệt cái thiện với là ác, nhân người với là súc sinh. It's a worldly teaching because they still differentiate between good and evil, between humans and non-humans. Còn cái tâm phân biệt.
Còn Phật tính không có phân biệt. When your Buddha nature does not distinguish between good and evil. Cái Phật tính quý vị hoàn toàn phân biệt tính ác và là thiện. At all. Okay. Yes, sir. You said that even God made a Buddha nature. What do you mean by that? Isn't Buddha the one all the way on top? God. The question is, God is also part of the Buddha nature. Câu hỏi là nếu như thầy mới nói đó là Thượng Đế cũng là từ Phật tính quý vị ra đó, nghĩa là sao? The question is, how is it possible? No, I mean like, what do you mean by God? Because Buddhists only believe in Buddha. Why did you say God? I'm sorry? Because Buddhists only believe in Buddha, so why did you say Buddhists only believes in Buddhas, they don't believe in gods? Is that what your concern is? well, because you said God, so what do you mean by that? Because don't Buddhists believe in Buddhas? Oh, Buddhists believe in Buddhas and they don't believe in God? I don't know about the Buddhists. I believe in God. You ask me. You ask the proof is in the pudding. My other church has a cross in front, and people are screaming, yelling, how could you do that? That's a good question. This gentleman has a very good question. He says, don't Buddhists only believe in Buddhists? What are you doing believing in God? Ông này hỏi câu hỏi rất là hay. Nói là không phải là Phật tử quý vị chỉ tin vào Phật thôi, không có tin sao mà thầy là nói về cái chuyện Thượng Đế. Thầy nói thầy tin Thượng Đế bằng cớ là nếu mà thầy không tin sao cái chùa của thầy là có cái thánh giá ở trên được. Mà người ta cứ than phiền, they are complaining. Some Buddhist disciples have complained already. How could you do that? Một cái số người Phật tử đã than phiền với thầy đó là tại sao thầy làm những cái chuyện điên rồ như vậy được? What's wrong with believing God? I believe in God because the God is just my Buddha nature as well. Because don't like Christians and Catholics believe in that? We're Buddhists, so we believe in Buddha. He says only Catholics are supposed to believe in God. Buddhists are not supposed to believe in God. Ông nói trả lời rất là hay, nói là cái người Thiên Chúa giáo mới là tin Thượng Đế, còn cái người Phật tử sao tin Thượng Đế là cái chuyện làm quờ quạng dữ vậy. We Buddhists are confused like hell. We don't differentiate between God and Buddhas and Bodhisattvas and anything. That's why I'm teaching you. Thầy nói cái gì, thầy đang dạy cái gì cái pháp là không loạn sân ngầu hết, mình không có phân biệt giữa Thượng Đế với Phật với Bồ Tát với gì hết á. Okay? We're all the same. Tất cả chúng ta đều là một thể, one substance. You know the difference. If you understand the one substance concept, it's the Buddha nature, meaning that we are not different. Một khi cái vị hiểu được cái pháp trong tương lai, cái vị hiểu được cái pháp này có nghĩa là chúng ta đều là đồng thể. Đồng thể có nghĩa là cái người Việt Nam không khác người Tàu, okay? The Rohingya is not different from the Myanmar natives. Những cái người Rohingya gì đó mà bị kỳ thị chủng tộc đó là không khác gì người Ấn Độ, không khác gì người bản xứ hết đó. It's no difference. It's no need to be racist. Không cần phân biệt. Not really racist. Talking about race. Just asking because talking about religion. We talking no need to differentiate between religions either. Ông nói là thầy đừng nói chuyện chủng tộc với tôi. Tôi là đang nói về cái tôn giáo. Thầy nói không có cần phân biệt tôn giáo. The true Mahayana spirit, we don't differentiate. My master says, Catholicism is Buddhism. Okay, it's safe. Như tại vì sao? Tại Ngài Tiến Hóa, Ngài nói, thầy đến coi thầy có bị ký đầu là không? Okay. Là Thiên Chúa giáo là Phật giáo. Nó khác biệt cái đó. Yes, sir, Billy. A sin? Oh, you ask a Catholic. Absolutely. You don't believe in God? Of course it's a sin. You fall to the hells. You're a Buddhist, right? And you
I'm Buddhist, but I have a church. It has a cross on top of it. I like his questions. He's kind of raw, but so American. Cái ông này hỏi câu hỏi cốt lộc như là rất là hay. Nói là thầy là Phật tử, sao mà tin Thượng Đế? Tôi tin Phật tử, tôi Phật tử, nhưng mà tôi có cái nhà thờ tôi nó có cái thánh giá luôn nữa, trên đầu nữa. Yes, Master Xianchu. I come back to your question. Don't worry, we're still answering your question. Trust me. Yes. Cái đạo Phật mình đó, nãy quý vị bàn nãy giờ là cái Phật tánh hay là trong đạo Phật gọi là chân không á, nó giống như hư không này, nó không có một cái chủ thể nào hết. Mình gọi là Phật tánh, nhưng mà các thiền sư gọi là cái biết của mình đó. Cái biết mà trước khi mình đến trên mình thương ghét nó vô mình thấy một phân. Phật tánh mình nó biết một phân thôi, nhưng mà nó không nói con ghét là thương hay ghét. Nhưng mà sau đó mình hỏi lên thương hay ghét, chán hay là gặp người nam người nữ đẹp không đẹp, là lúc đó là cái tâm vọng động mình nó khởi lên rồi. Thì cái biết đầu tiên của mình là cái đó thì tạm gọi là Phật tánh. Thì cái đó Phật nói nó không sanh không diệt. Cái đó là cái mục tiêu mình Phật tử để theo mình trở về cái của mình đó. Còn tất cả điều sanh diệt, thiện hay ác cũng là sanh diệt. Thì Chúa Trời là một người làm rất là nhiều điều thiện. Thì Ngài thành một cái hình tướng là Chúa Trời. Rồi các vị trời 33 cung trời thấp hơn cái điều thiện hơn. Đến hơn nữa là mình là người. Đến hơn nữa là địa ngục, cái súc sanh trong 6 điều đó. Thì cái chân không nó rất là khách quan, mình phải chọn cái nào mình chọn, không phải Phật làm. Nine sentences. 9 câu rồi. Okay. Well, I must admit I'm doing worse than he is because it's been half an hour and you still don't get it. Did, Anna, did you have a question? Did you find this lecture offensive, that we Buddhists believe in God? I mean, I as a Buddhist and believe in God? Of course I believe in Him, yes. My question is, Master, then humanity has taken charge of deviate the substance of the Buddha nature by interpreting different ways, inventing religions to make themselves, to have some sense of their own disease, right? Yes. More or less like that? Because it's good for them. It's a good thing. As a Buddhist, if I find someone believing God and because of that faith, they do good and they abstain from doing evil and hurting others, I'd rather have that Catholic than a Buddhist who goes out and hurts someone else. Okay? That's why I believe in those people. That's why I believe in a Catholic. I don't believe in the other Buddhist. Okay? That's the difference. Câu hỏi thầy trả lời là đối với thầy, một cái người thầy tu đó, thấy một cái người mà người theo Cơ Đốc giáo mà người ta đang làm chuyện tốt thì thầy thán phục, thầy khuyến khích cái chuyện đó. Còn thầy thấy người Phật ngược lại, thấy người Phật tử mà làm chuyện ác, đi hãm hại người khác, đi phá, okay, đi hủy hoại, thì cái đó thầy không có thích cái người Phật tử đó. Okay. You put labels on. Put label. We have your ego, your discriminating mind keeps on discriminating between Catholic and Buddhist. Cái tâm quý vị là cái tâm nó phân biệt giữa Phật tử với người theo Cơ Đốc giáo hay con chiên. Okay. If you remove the labels, nếu quý vị bỏ cái nhãn hiệu đó, cái đó chỉ là cũng là một thôi. We all are human beings. We all are living beings. Chúng ta chỉ là một cái chúng sanh. Chúng ta chỉ là một cái con người với nhau. You don't need to put labels on. Không cần phải phân biệt. Okay.
It's not necessary. It's still the same. Deep down, we are all human beings. Whether you're Catholic or you're Buddhist, doesn't make any difference. Người theo Cơ đốc giáo hay người theo Phật giáo cũng là con người hết. Why do you discriminate? Phân biệt làm cái gì? I ask you. Why do you discriminate? I'm Buddhist, therefore I cannot believe in God. I'm Catholic, therefore I cannot believe in Buddha. Why would you do that to yourself? It's just like you saying, I'm American, therefore I eat only hamburgers. I'm not going to eat egg foo young. I'm not going to eat tofu. Thank you. Nhớ nói là tôi là người Mỹ, thành tôi không có ăn phở người Việt Nam đâu. Why would you want to do that? You're not doing that. You say, it used to be the case where this old non-existent friend say, I need to have rice every day. And the other day, we gave her everything but no rice for lunch. Như sư cô này, trước giờ, sư cô kìa, cô đang ngủ đấy kìa. Sư cô này là mỗi lần mà ăn, tôi phải ăn cơm, nó chắc bụng. Các cụ có biết không? Không có cơm là người khó chịu dễ sợ lắm. Mà tuần vừa qua đó mới cạo đầu xong ăn tiệc với nhau đó, không cho một cái hộp cơm mà có ăn ngon nhà dóp dép ngon lành dễ sợ lắm. She broke through. That woman there, she broke through. All she ate was cheese and flour and everything else with no rice, and she loved it. For the first time, I noticed. So we can't believe in God? Just because we're Buddhists, we cannot believe in God? The question is, who is God? And I think that God is depending on who's belief. Like, is it Jesus Christ? Is it Mohammed? It's depending on the religion in what people believe. Oh boy, it's going to get worse. No, it's going the right direction. You have to learn to listen and absorb. You cannot sit there and say, I'm not interested in this. That's not your Buddha nature, listening. Does it discriminate? He says, I don't like this. This is not Buddhism. This is not the Dharma. Let me have news for you. Everything I speak is the Dharma. Everything. I open my mouth, it's the Dharma. He said, you don't get it, that's all. You have to cut it out. Stop discriminating. Okay? Because your Buddha nature does not discriminate. If you do that, when you're about to do evil, you say, my Buddha nature, wait a minute. I can't do this. Okay? Ông này ông than phiền, nó thầy nói chuyện tầm phào, thầy nói tôi thành thật nói ông nghe, ông than phiền đã 9 năm trời, tôi không nói một tiếng thì tôi nói cho ông nghe. Okay? Tất cả chúng tôi nói ngày hôm nay nó trong hơi hợt đều là đại pháp hết. Ông tập ngồi nghe thôi, Phật tính có ngồi nghe thôi, không có phân biệt. Đừng nói cái pháp mà tôi không thích cái pháp, chả có lời gì cho tôi hết. Cái đó không phải là nghe pháp. Phật tính, nếu mà thực sự Phật tính nó ngồi nghe, nó không phân biệt thế nào hết. So what you do, you sit there and you say, I don't like this. This is nonsense. And you say, shame on me. That means my Buddha nature is not listening. It's some kind of idiot who's listening right now. Is it clear? Thầy chửi ông Trần, nói là nếu như ông ngồi ông nghe tôi, ông nói là tôi, ông thầy nào đang nói chuyện mà tầm phào không có gì pháp hết đó, thì tôi nhắc lại cho ông nghe này. Cái Phật, nếu mà thực sự ông biết cái Phật tính nó ngồi nghe như vậy, cái Phật tính ông không có phân biệt đâu. Cái thằng ngốc nó ngồi nó phân biệt đó thôi.
Yes. Oh, no. So coming from a background of Catholicism and Christianism, what I kind of gather now is with Buddhism is about embracing, tolerate, patience, and not discrimination. So That's right. that's Absolutely. why now I kind of understand and respect all of those aspects in which I We have the utmost respect for everyone else, especially those who are different from us. And the beauty of this religion is the fact that you go, you say, you guys say go with the flow, be happy and don't be afflicted. So We embrace everything, good and evil. No discrimination. Ok? Cái pháp mình đang dạy thì dạy cái gì là pháp bao dung hết tất cả. Không phân biệt. Nam nữ không phân biệt. Tôn giáo không phân biệt gì hết á. Mình bao dung hết tất cả. You embrace everything. Yes, sir. Can you translate what the man behind me said in Vietnamese when he gave the pretty long speech? He talked about Buddha nature from a theory. And when you talk about that, you only read and you don't know what it is. What I'm teaching you is how to realize what he's talking about. What he's talking about is from the books, from literature. Okay? You can read it anywhere you want. But in order for you to actually get to that state, you need to do. You need to know what to do to get there. I'm just taught you how to do what to do to get there. Does it help? It's not about knowing. Your Buddha nature is there already. You just don't know how to use it. I'm teaching you how to use it. Stop discriminating. Does it help? Nói là thầy muốn giảng, nhờ giúp thầy giảng về cái lời thầy hiền trì giảng. Thì nói thầy hiền trì giảng là lý thuyết, là Phật tính là gì này nọ. Cái đó là cái vị đọc sách đó, là cái vị đọc vậy thôi, cái vị không hiểu gì hết đó, là chuyện tốt nên đọc như vậy. Nhưng điều thầy đang nói khác ở chỗ là thầy dạy cái vị cái phương pháp để mà thành tựu được cái Phật tánh đó. Còn đọc nó chả có lợi gì hết đó. Okay. Biết bao nhiêu người đọc về cái Phật tánh mà không biết làm sao mà sử dụng cái Phật tánh đó, làm sao để mà khai mở cái Phật tánh đó. Cái vị nghe cái danh từ thôi, cái vị không biết cách làm. All you learn is the theory. You don't learn how to activate it. Yes, sir. I just wanted to ask, Master, is it true that some things originate from the ego? Like you just told Tex that he was not listening from Buddha nature. That's right. I just taught him to listen from Buddha nature. He says, I don't like it. I don't like what you're talking about. Okay? If you say you don't like what I'm talking about, okay, and he does it for 10 years already that he's been here. He's been listening to my lecture for 10 years, longer than most of you, okay? And I patiently waited for him for 10 years until I could tell him today, cut it out. Now I just learned the truth. I put up with you for 10 years. Every week complaining. What am I doing? I drove 45 minutes to come here and listen to you speak nonsense? Every week, you complain. I look at your face and say, oh, here we go again. Okay? Because it's not time to tell you yet. Thì tôi nói kiểu nghe là 10 năm trời ông thầy kiên nhẫn, mỗi lần tới tuần nào ông còn than phiền nó tại sao thầy không đi thẳng vấn đề cho nó quanh nó co, nó dông nó dài, nó ngắn nó ngắn nó cụt. Thầy nói nghe tôi kiên nhẫn với ông 10 năm trời, tại vì tôi giảng chứ ông chưa được, bây giờ tôi mới giảng ông biết thôi, là ông nghe kinh trật này. 10 năm trời ông phí thì giờ ông. Okay? Took 10 years to build up to this point. Okay? It's a test. You could have quit and say, cut it out. He said, can you just condense it to
2 hours to 10 minutes because that's about all your Dharma is worth, I'd be glad to do that as well. Except that these people, they prefer the other, the rest of the time. Stop discriminating. Đừng có thâm phân biệt, ngồi nghe thôi. And this is why my master explained about Chan in his books, and they translated it into English. I said, wow, they're so beautiful. And none of the Vietnamese bother translating into Vietnamese. They don't get the Dharma at all. Bởi vì thầy nói cái vị nghe, thầy đọc cuốn sách Ngài Tiến Hóa dịch ra tiếng Anh đó, thấy ồ trời, cái pháp là đại pháp hay quá. Mà người Việt Nam, đệ tử Việt Nam Ngài Tiến Hóa chê cái pháp này, ông nói toàn chuyện trên trời dưới đất không thấy được cái đại pháp. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, now, so the final answer to you, young man, is that stop discriminating. If you are a true Buddhist, you don't discriminate. You have respect for all others, including the Catholic, including the Jews, including the Mormons, including everyone else. Don't discriminate. Don't say that I'm Buddhist, I'm learning Buddhism because it's better than the other one. No. You're learning Buddhism, you're learning these concepts so that you stop looking down upon all others, upon everything else. You embrace everything else. All right? Yeah. Now, the question, there's a matter of someone mentioning that God, we don't know the question, what is God? Who is God? Is it Jesus? Is it Mohammed? Is it something? How can I politely put this? You speaking nonsense. Trả lời một cách lịch sự sao? Cô nói chuyện tầm bậy. God is some entity called God, which is what you folks know as God. We Buddhists recognize him as the ruler of a desire heaven, the second desire heaven. Khi mà quý vị mà bên người Thiên Chúa giáo, người ta nói về thượng đế của họ đấy, hoặc là bên người Đạo giáo ta nói về họ nói về cái ngọc hoàng gì đó, or the Taoists. For your reference, they refer to the jade emperor or something like that. It's actually referring to the king of the second desire heaven. Thì những người đó họ nói về Ngọc Hoàng Thượng Đế hoặc nói về cái Thượng Đế đó. Thì cái này đó là đang chỉ về who's translating for you? What happened? Ru Ching, no one translating for her.我对不起你了，因为我忘记了没有人翻译给你，入侵啊，不好意思。Anyone help translate? This is a very, very advanced topic, so I'm not sure that anyone can translate in a precise manner. But see, there are some Chinese people here who need translation to Chinese. Có những người Hoa đây mà phải dạng dịch ra tiếng Hoa chứ người ta nghe. Cái pháp là quan trọng. This is a very important Dharma Mahayana. Đây là cái pháp đại thừa rất là quan trọng. That's why you're struggling, bởi cái vị không hiểu được. Okay. All right. So God is God. He's different from Jesus. He's not Mohammed. He's not, and he's called Allah by the other folks, but it's the same God. Okay. Thành ra cái tranh từ khác nhau, thì họ cái người phàm phu ta không hiểu cái chính xác của cái hiểu biết, có sự hiểu biết chính xác. Họ tưởng lầm thượng đế là này nọ, thực ra là thượng đế trong Phật giáo mình đã công nhận cái người đó có thiệt chứ. He's there. He's very powerful.
He's very rich, very blessed. Okay? As you learn more about Buddhism, you see that the Buddhist view of the cosmos is incredibly is infinite. It encompasses so many more things. And you notice, for example, in the Catholics, a lot of Catholic teaching is very similar in the basis of morality in Buddhism. It's because it comes from Buddhism. Những cái Thiên Chúa giáo, Cơ đốc giáo, nó có những cái lời điều răn cấm của họ đó. Thiệt ra là cái căn bản của răn cấm họ là ngũ giới của mình. Okay? Ngũ giới mình nó bao gồm 10 cái điều răn cấm của họ. Our 5 precepts encompass all the 10 commandments. Okay? Include all the 10 commandments. Okay, so when you learn more, you will see that there's an entity called gods. There are many kinds of gods. Gods in different heavens have different kinds of gods. Okay, and they're real for us. Well, for us Buddhists, we recognize them to be real. It's no big deal. So we recognize them not because we kiss up to them so that we get a church from them. Okay, we recognize them in order, okay, to encourage good and discourage evil. In doing that, we achieve that purpose, and it's a good thing to do. Agree? Why they discriminate? Because you say, I'm Buddhist, you're Catholic, therefore I'm not going to talk to you. I'm not going to recognize what you're doing is good. How does it help them? How does it help us? Right? You should have an open dialogue. You can't say, I'm America. America comes first, and Russians come second. We're all the same, ultimately. Okay? They all have the same Buddha nature. There's no need to discriminate. Không cần phải tâm phân biệt. Quý vị bớt cái tâm phân biệt thì chư hệ quý vị mới mở được. If you stop discriminating, then your Buddha wisdom will open a lot quicker. Cut it out. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? You're doing well. I mean, you again, after an hour of this nonsense, you're still here. I mean, I would, back then I would have stood up and walked away and said, oh my God, you're speaking nonsense now. People are having fun. Yes, Francis. So, are the gods considered as the heavenly beings in the 1 to 6 realm? Yes. He's the king of the second desire heaven. Very powerful king. That's why he is so powerful in our world, because most of us, okay, are his followers. That's why he's so influential, because he's the one who took care of us. The Chinese has a thinking, has a belief that said that, which is true, the human realm is ruled by the heavenly realm. That is correct. They have the right to punish us. If we do evil, they will punish us. They rule over the human realm as well. Okay? Don't be so narrow-minded. Thầy nói cái gì nghe? Cái người Tàu, cái văn hóa người Tàu nó rõ ràng lắm. Không biết người Việt Nam, thầy cũng đọc chữ Việt Nam, ít đọc chữ Việt Nam, thầy không phải thầy thiên vị Tàu là Việt Nam đâu. Cái trong văn hóa người Tàu tôi nói rõ ràng lắm, là cái cõi trời đó, người ta cai quản cái cõi nhân gian mình. Mà mình làm trật á, sẽ bị trời phạt, cái đó rất là đúng. Quý vị tin không tin là chuyện của quý vị, nhưng điều sự thật là vậy đó. Cõi trời họ cai quản cái cõi nhân gian mình. Ok. Cô Quang Ngân. So Wu Yin is worried. She says, now that the heavens are ruling over us, heavenly beings ruling over us, now we study Buddhism. Is that okay? Is that allowed by them?
Đệ tử chuyển hóa có khác. And this is the kind of question only Master Shiva disciples would ask. Hỏi là cõi trời họ cai quản cõi nhân gian mình, thì mình con người có quyền học Phật giáo, tại mình dưới quyền của họ mà. Ok, thầy cho rồi. Anyone can help me out? Ai giúp thầy trả lời được không? Linh trả lời được không con? He's wondering about the same thing. Ông Linh cũng đang thắc mắc cái chuyện đó mà chưa dám hỏi, tại hỏi sợ thầy chửi. We're thinking about the same exact question. He doesn't dare open his mouth because he's worried I'm gonna insult him. Yes, Tony. I heard the Christian God took refuge with the Buddha, therefore he's Buddhist. No? Tony says, it is Tony. I'm quoting Tony now. Please don't yell at me. He says, I heard. I don't know where he heard it from. That the Christian God is actually Buddhist. And I said, shh, not so loud. Ông này ông nói là tôi nghe là Thượng Đế là Phật tử. Thì nói đừng có nói nhỏ, đừng có nói lớn. It's not good for his believers, his followers. Người ta biết, người ta thất vọng. Yes, sir. Is that the same thing you came up with? Ông này cũng như vậy. Okay. All right. You see, you know why it took me 10 years to directly insult him? This gentleman here? Because 10 years ago he stood up and said, same to you. Walked away. Thầy cười, tôi nói cái gì nghe, tại sao thầy phải đợi 10 năm mới dám chửi thẳng ông như vậy? Tại vì 10 năm trước mà thầy dám nói như chửi mặt ông, ông đứng dậy mặt ông là cay, nó thầy cũng là ngốc, không bỏ đi về. I think he did it once, didn't you? He stood up and left once, right? Very, very early. I still remember it. You think I forgot? Cách đây 10 năm á, bắt đầu ông Tư nghe thầy giảng kinh. Cái thầy chọc ông quá, cái ông nổi sùng đứng dậy, ông nổi gai nó. Tôi tới rồi phí tới giờ, tôi phí cuộc đời của tôi. Bỏ đi về quá. Cái tuần sau trở về lại nghe tiếp. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, sir. I'm too old for this. Mấy hỏi như vậy mà sao trả lời nổi. The question he has, can you hang on to it? I thought he's answering that. So I need to answer Wu Yin's question first. Let me think about his question. Để tôi suy nghĩ về cái chuyện này. Trả lời câu hỏi Quảng Ngân. Okay, Wu Yin's very patient. He says, if God rules over our realm and we are proclaim ourselves to be Buddhists, is that okay? Câu hỏi như vậy đó. Cõi người trời là Thượng Đế là cai quản cái xứ mình. Nếu mình đi theo học Phật là có được hay là không? Okay. It turns out that God rules over his followers. Chứ thật là Thượng Đế đó, he does good job doing that. Thượng Đế đó rất là giỏi. Cai quản cái người mà theo ông rất là giỏi. He does a very good job. Okay. At the same time, why do I say he's doing a good job? Tại sao thầy nói ông Thượng Đế là rất là giỏi? Because he still studies Buddhism himself in order to become a better ruler. Tại vì Thượng Đế thường xuyên học thêm Phật Pháp để mà trở thành một cái người lãnh đạo tốt hơn nữa. Vì hiểu cái tâm như vậy rồi thì đương nhiên ông khuyến khích người khác vẫn đi học Phật giáo như thường. If you understand that kind of mindset that the God King has, then you understand, then you
it would make sense to you to realize that he doesn't not mind that other people learn Buddhism as well, because he and other people are disciples of the Buddha. Tại vì Thượng Đế không có sự ganh tị với những người Phật tử khác đâu. Tại ông biết mình với Phật tử khác đó, là cùng là đệ tử của Phật hết. Đó là một cái vinh dự rất là lớn. He realized that it's a great honor, and by being a Buddhist disciple, the Buddha benefits and helps him become a better God King. Là vì ông theo Phật, thành ra ông càng ngày càng trở thành một cái người lãnh đạo nên tinh thần tôn giáo của cái thế giới, ông cái phía của ông đó, giỏi hơn, tốt hơn, hữu hiệu hơn. Thành ra không sao hết đó. Con Ngân đừng có sợ. That's why I said, Gu Yin, please don't worry. He's not going to punish you for studying Buddhism. Là nếu mà cô Con Ngân mà đi theo học Phật giáo như vậy, ok, đừng có sợ trời phạt. Okay, now the other question is, Master Xianchu, according to Master Xianchu, this man says, you bow to the Buddha's relics, you have infinite blessings. Cái ông hỏi là thầy Hiền Trì thầy nói mà là đảnh lễ và cái xá lợi Phật là cái gì đó vô lượng vô biên phước đức. So does it mean someday that the relics will speak Dharma so that I become enlightened? Vậy có nghĩa là một ngày nào đó có thể có được không, mà nếu như cái xá lợi Phật cũng như nó pháp cho chúng ta nghe để con được giác ngộ được không? Okay. You know why he asked the question? Tại sao, biết tại sao ông hỏi câu hỏi này không? Tại có bao nhiêu tiền thì mua tháp xá lợi hết đó. It's because every single penny he has, he buys relic stupas, expensive ones. He always eyes not, and every 3 months he comes up to me and says, Master, look at this beautiful stupa, would you like to have it? Cứ 3 tháng là ông tới ông hỏi thầy, thấy cái tháp này đẹp không? Con mua cho thầy nghe, con mua cho thầy nghe. Rồi, thầy không có chỗ, cái chùa Lưu Sơn Tự không có chỗ ở nữa mà tháp toàn Phật, tháp Phật không, sao mình ở được nữa? I refuse because Lưu Mountain is so small. You don't have enough room for more stupas. So why? Is it possible? Có thể có là không? What do you think? Cái mình có được hay là không? Kim Điền, con nghĩ con tin có được hay là không? Con lưỡi dài, con mua hoa, cúng hoa chứ sao là Phật rồi đó. Có thể có là không? He says it's possible because I said Kim Điền. Reconsider. You've been buying flower offerings to the relics. You believe it's possible? He says, absolutely. Maybe. Master Xianchu, thầy Hiền Trì. Thầy có ý kiến là Phật là không có cái gì cố định hết. Tất cả các pháp đều Phật pháp thì không có cái xá lợi hay là cái cây hay là cái đá hay là vị Phật hiện ra. Mà thầy nghĩ là tâm mình sẵn sàng để nghe để giác ngộ chưa? Nếu không bây giờ xuất hiện nói mình như nói người biết thôi. Mình hỏi mình tôi sẵn sàng. Phải, okay, I cut you off. Ông nói trả lời. Hơn 5 câu thầy chặt ngay lập tức, hơn 4 câu thầy chặt ngay lập tức. Okay, his answer is correct, trả lời đúng. But let me give the proof to you. Thầy bằng cớ cho quý vị. Okay, would you like to hear the proof? Factual things, nói phải có bằng cớ mới nói được. Right? You cannot say God could be Jesus. That's nonsense. Okay, we have the proof, we have the facts, and from our side, God is God. Jesus is something else. Okay? You cannot talk like that. In Buddhism, when we talk about things, we have factual, we have basis of such concepts. Phật giáo mình nó rõ ràng lắm, không có nói quờ quạng được. Okay? So what proof do you have? Okay. Let me try this on you. Okay. Ví dụ. Thầy cho cái ví dụ này. Cô cần có ý kiến gì không? Gu Yin has an answer. Gu Yin said, you go first, Master. Let me have some tea. Con nói trước thầy uống trà cái này. It's been an hour and my throat is dry. Nói tiếng bị cổ nó khát.
So I'm straining myself. This is the hardest hour I ever had in my 12 years of speaking Dharma. Giảng Pháp 12 năm trời. Lần đầu tiên một giờ mà nói cái cổ nó khang, nó khô rang luôn. The first time it ever happened to me. Cô cần trả lời đi. Thầy Đức Phật, đời Đức Phật ta có một hộp xá lợi đó, mình đâu có thấy được đâu. Vua chúa rồi thấy rồi, chứ mình đâu có thấy được. Bây giờ mình Phật cũng thương chúng sanh đấy không? Vua A Dục đó, tạo 4.000, không biết bao nhiêu muôn ngàn cái pháp để cho định xá lợi sau này đó. Thì bây giờ có rồi đó thầy. Yeah. Thì mình quá là có phước rồi. Mình phải gắng tu nữa. Gắng tu nữa. Exactly. Đúng, trả lời đúng. Suppose someone bows to the relic, chẳng hạn mình tới mình đánh lễ xá lợi Phật. Okay? And I say a Thai monk happens to be there, có một sư Thái Lan nữa, and he turns over to you and says fixed Dharma to you. Ông sư Thái Lan nói cái gì, giảng Pháp cái gì nghe. And from listening to Dharma right there, you become enlightened. Thì khi quý vị nghe Pháp, những cái vị đắc giác ngộ ngay đó, tức tốc đó. Okay? Right there on the spot. Possible? Yes. Có thể có được không? I hear yes. Yes, yes. Do I hear no? Possible. Yes? Có thể có hết. Right? You agree? The young man who doesn't like the Catholics. You agree it's possible? Yeah. Yeah, okay, thank you. We're on the same page. It's possible. Therefore, finish my sentence, please. Lynn, finish it. Như vậy là Phật nói Pháp cho con đắc giác ngộ. Dễ sợ không? Therefore, no. The becomes with a B. Begins with a B. One word. The Buddha spoke Dharma to you. Yes or no? Yes? Young man, you agree? Absolutely. See, even the Catholics get it. Why? Why do you say the Buddha spoke Dharma to you? Nghe này. Ông thầy Thái Lan nói Pháp mà quý vị đắc giác ngộ nghe, con đắc giác ngộ nghe lập tức đó, thì thầy nói là Đức Phật đang nói Pháp cho con nghe. Có đúng không? Tại sao thầy nói như vậy? Tại vì ông sư Thái Lan là Phật luôn, cũng là Phật tánh luôn nữa. Because the Thai monk is also the Buddha. Nature speaking Dharma for you. Isn't that cool? You see, that's why we don't discriminate whether it's a cross, whether it's God. The Buddha can manifest as God to speak Dharma to you if it helps you become enlightened. Quý vị biết không, Đức Phật nếu mà có thể hiện ra làm Thượng Đế để nói Pháp cho quý vị nghe, nếu như làm như vậy giúp quý vị đắc giác ngộ, ông sẽ làm như vậy. You know that? He doesn't discriminate. Không phân biệt gì hết đó. Whatever it takes to get you, to help you become enlightened, he will do it. Bất cứ cái gì mà cần làm để giúp quý vị đắc giác ngộ, Phật sẽ làm. Hiện ra làm con quỷ, làm con ma để mà giúp quý vị đắc giác ngộ, sẽ hiện ra làm ma làm quỷ luôn nữa. If he needs to appear in front of you as a demon king to help you become enlightened, he will do it. I hope. I think. Does it make sense? Right? Does it make sense to you that he would do that? Intellectually, it's possible. Yes? Yes, sir. Question. When you brought up the God King,
when you said king, it brought up a thought in my mind that always had a question about. So, I'm a Buddhist, it's that shit. I'm not Catholic, I'm a Buddhist. Yeah. Welcome. So I'm wondering, what's the Buddhist views on politics and government? What's the Buddhist view? Yeah. It's a good thing. Politics and government. We love politics. I love politics, I mean. Because you said king and then later. Because I find the current state of politics entertaining. But I remember you brought up in a lecture before, I forgot exactly what name you said, but you said that he got involved in politics, therefore he's not pure anymore. So what is that like made me question? That was then. Now it's different. I change my mind constantly. Ông này bắt bẻ thầy. He's nitpicking with me. Ông nói là có một lúc mà thầy nghe ông nói lúc trước thầy nói pháp, thầy nói là cái ông thầy á, ông hỏi thầy bây giờ thầy nghĩ gì về Phật giáo với là chính trị. Thầy nói thầy rất là thích chính trị. Tại vì thời buổi này chính trị nó khôi hài dễ sợ lắm. Thầy nghe chuyện chính trị thầy cười rất hoài. Ok, thầy ông mới hỏi nếu như vậy trong quá khứ tôi nghe thầy bắt chẹt này thầy bắt quá khứ thầy nói là tuyên bố ra một ông sư mà lo chuyện chính trị là không phải ông sư nữa. Thì tại sao thầy thích chuyện chính trị? Thầy mới trả lời cái đó là cái quá khứ rồi. Ngày hôm nay á, thầy đổi ý rồi. I'm becoming older. I'm becoming forgetful. Sometimes I remember as I say it to you, and sometimes I remember differently. Thầy lẩm cẩm rồi. What's the view on government and politics though? Because I'm trying to decide on what type of major I want to do. And You're asking the wrong guy. You're asking the wrong person. Ông hỏi tại vì ông muốn biết là nên học cái môn nào. Okay. I feel that American politics have the best minds in the business, whether you like them or not. They have the best minds. Okay. Thầy nói thành thực mà nói, thầy tin là cái chính trị gia là những người rất là xuất chúng mới làm chính trị gia. The best mind. No two ways about it. Okay. And intellectually they're far superior. Nói về cái trí thức đó, họ rất là giỏi. And you talk about smarts, talk about strategy, maneuvers, they're the best. One of the best in business. Nói về cái chiến lược, phải nói về cái cách mà quản trị đó, họ rất là giỏi. They're very good at governing. Okay? It's my belief, my personal belief. Okay. That's however, politics is a good thing if it's to serve the people. You should not discriminate between politics or medicine or engineering or architecture or biology. Okay, to me it's no different. Okay, đối với thầy, thầy không phân biệt giữa cái chính trị hoặc là y khoa hoặc là kiến trúc sư hoặc là kỹ sư này nọ. Cái quan trọng nhất á, we all here because we need to make a living. Chúng ta ở đây ai cũng cần sinh nhai. Okay. I used to wash dishes. Okay. Trước thầy đi rửa chén. It's my first job as a dishwasher. Trước thầy việc đầu tiên, công việc đầu tiên hết mà thầy khi mà được cái thẻ xanh một cái đi kiếm việc đầu tiên là họ mướn làm rửa chén. Okay. I lasted 3 weeks and I was fired. Làm được cái xong 3 tuần bị đuổi. Mày làm dở quá. He said, you are no good at dishwasher, get out. I said, okay, can I get paid? You really like the fact I'm miserable and struggle so much. Cái gì thấy ngay thầy dốt nát cái gì có khỏi chí lắm không? Okay. And then my second job was grading papers. Xong thầy mới chấm bài. I did better. Okay, it was cheating, I admit. It took me 5 seconds to grade a math paper, and I put in half an hour.
Rồi ý drop thứ nhiều của thầy á là thầy chấm bài. Hồi đó chấm bài gian dễ sợ lắm. Thầy đọc có liếc là thấy đúng rồi là cho chữa cho A, cái điểm A để biên xuống, trong khi cái thời khóa biểu này là tốn nửa tiếng đồng hồ. Gian dễ sợ lắm. Okay. Evil, I was evil. I was a cheat. Okay. I'm controlling myself. I'm still in control. My point here is that it doesn't matter what you do as long as you do it in the right kind of frame of mind. You do it in order to make a living and not to harm others. It's a good profession in my mind. Okay. Đối với thầy đùa chứ quý vị nghe như vậy, sự thật không phải đùa đâu. Cái quá khứ thầy có những tồi tệ dễ sợ. Bởi vì thầy mới trở thành thầy tu nhé. Không thôi là tốt, thầy trở thành thầy tu làm cái gì? Cái quan trọng đối với thầy, cái việc làm, bất cứ làm cái gì cũng được hết đó, miễn sao là mình cần làm để mình sinh nhai, và mình đừng có làm việc, làm tiền mà để hại người ta, là chuyện tốt hết. Okay. Whether some people are like to be professors and like politics and so on, if that interests you, good, pursue it. But commit to getting into politics, whether as a teacher, as a foreign service, or a congressman, to serve the people, to do good. That is a great profession. Okay. Đối với thầy, cái việc mà vào chính trị, hoặc là làm thầy giáo, hoặc là làm bên ban ngoại sứ nào đó, hoặc là làm dân biểu nào đó, cái đó nếu mình làm với cái tinh thần là phục vụ cho cái chuyện tốt, làm chuyện tốt, cái đó là cái nghề tốt. Alright? Follow your passion, but to do good. Thành đối với thầy khuyên đó, theo cái gì mình thích muốn để làm chuyện tốt là cái nghề tốt. Okay? Because I was more interested in business, and I'm taking a business class right now, and they say that there's certain ethical principles, and I feel like if you want to make the right amount of money doing business, it's kind of hard to do it without, in a way, type of cheating. You know what I mean? Doing business. Yeah. So he says that he's also interested in business, and he feels that the business now the business practices are very unethical. They steal and they con people, and it's not a good thing. They nói là ông nói thêm rồi là ông thích về làm cái thương mại, quản trị xí nghiệp, thương mại, nhưng đều thấy làm thương mại bây giờ lừa gạt lên nhiều, làm chuyện mà thiếu đạo đức nhiều. Ông biết nghĩ sao? There's people who are making a lot of money being ethical, being good things. For example, I admire the founders of Google when they first started. Okay, their motto is "Do no evil." Now it's too big; they're losing control of it. Okay, but it started as to be a very, very good thing. So the spirit is still there. Google is like one of the main sources of evil in the world right now. Yeah, according to some, yeah. It's the main source of good for a lot of good as well. Okay? I actually had the mind that you could do business without doing anything bad. Like, I feel like you could, because there's a lot of calculations involved. It's not just, oh, you're saying this to the customer and they buy it. You actually need to calculate supply, demand, and all that. And I was trying to tell my dad, and my dad is the one saying that business, at the end, you're going to be cheating the customer. Not always. I disagree. Okay? If you have wisdom, you truly have wisdom, whatever you do, well, you can make a lot of money and yet do good at the same time. It's the nature of wisdom, the mark of wisdom, is you're able to do that. It's possible. Whether it's in politics, in business, you name it, in dentistry, doesn't matter. Okay? Because if you're able to produce a product that serves the needs of the market, you don't need to do evil. You don't need to cheat people. You're cheating people because you're inferior.
Okay. Thầy nói là cái quan trọng là mình làm mình nếu như làm chuyện thương mại đó, mình chỉ cần chú tâm làm một cái sản phẩm nó tốt, nó phục vụ được cho cái cộng đồng, thì tự động tới ta mua, mình đâu cần phải gạt nó làm cái gì. Okay. Nếu thực sự nó tốt, người ta sẽ tới nó đòi. Just like you know, if you have really a good recipe, you know, like the pasty is the Belen in Lisbon. You have that. People line up, you know, day and night, just buy it from you. You don't need to steal. You don't need to con people. Như quý vị biết không? Bên thành phố Lisbon nó có một cái bánh đó, bánh ngọt đó. Nó ngon không thể tưởng được. Right, Francis? You remember? Oh, you buy one? And they said, no, you got to buy two. I said, no, I'm on a diet. I don't even want. He says, no, you buy two. And you don't eat the second one, you return it to me. And you buy it one, and you take the two, and you want another one. It's that good. I have no commercial connection with them. Okay, so not a free advertising. Okay, all right. So, thành ra cái vị to me, you produce, you do a good service, you create a good product, a great product. There's no need to steal from people. Okay, it's possible. Đối với thầy làm chuyện tốt, làm cái sản phẩm tốt, rồi tới ta mua, đâu cần gạt nó làm gì, phải không cô? Okay. Because usually now in business, you're not going to be the one producing everything. You're going to be the one working under the person. It's not so much. It's not so much that. Of course, you have to pay your dues. Okay. The main thing is that we all have to pay the price to learn. But eventually, you can do something that creates a greater good. That's possible. Okay. Cho nên nói bắt đầu mình phải học chịu khó kiên nhẫn và học hỏi người ta cái đã, xong rồi từ từ thì cái mục tiêu là cuối cùng mình làm cái gì nó tốt. Phải kiên nhẫn. Okay. All right. Where are we? Tới đâu rồi? 94. Shall we speak Dharma for a little bit before it ends? Mình nói Pháp một tí hả? Okay. Vicky. Okay, 4th Patriarch. Ngài Tổ thứ tư. So you see, we just finished the poem, the first chant poem in the chant literature. Mình mới sơ lược đọc qua sơ cái bài thơ đầu tiên về cái thiền tông người Tàu đó. Cái bài thơ. That's why it's worth to me. It's worth looking into a little bit. Đối với thầy đọc một tí cho biết là mình thưởng thức được cái giá trị của cái lời dạy tổ sư đời xưa đó nó sao. Okay. Về tới tứ tổ. Now the 4th Patriarch, Tao Xin, ngài Đạo Tâm. Okay. Đạo Tính, xin lỗi, Đạo Tính, thank you. 95, tấm năm 95. Tao Xin, his family name was Suma, was born in the Hebei province area. Thì hồi trước á, ngài Đạo Tính á, là tên là Tư Mã, giống như Mã Tư, sinh trong vùng cái gì đó Hở Bệ thì cái ao Bắc. He began studying Buddhism at the age of 7, and although his teacher has morality issues, he still maintained the Buddhist morality on his own without a teacher's knowledge for 5 to 6 years. Thì ngài, you see, similarly the same concept. You can be working for an ethical boss, but you can still maintain your ethics, right? Because you're only earning the part of the pay that you're doing.
Okay, what they do with it is none of your business. Thành ra ông bắt đầu học Phật giáo tới lúc 7 tuổi. Mà ông sư phụ ông là người lộn xộn lắm, nhưng mà ông vẫn giữ được cái tâm thanh tịnh cho 5-6 năm luôn. Okay? So very very upright and moral person at a very early age. Nói cách khác là lúc trẻ đó đã có người biết đạo đức là gì rồi. Okay? As the 3rd Patriarch was wandering in mountains, he is in hiding, as his teacher told him. Lúc mà Tam Tổ đó đi lang thang trên núi đó, okay? Thì ông gặp được ngài cái ông đạo tín này. So part of the 3rd Patriarch's practice was to wander around mountains. Cái pháp tu của ngài Tam Tổ đó là không ở một chỗ mà đi khắp trên núi, đi lang thang trên núi. Pháp tu như vậy. Okay. Like the Buddha back then, when his monks used to stay under a tree for no longer than 3 days. Cái đời xưa đó, đệ tử Đức Phật đó, ở dưới sống tu dưới cây, ở dưới cây là không ở chỗ nào quá 3 đêm. Okay. Thì gặp này mà gặp. So he met the 3rd Patriarch when he was 14. Lúc 14 tuổi gặp được ngài Tam Tổ. So the boy bowed and asked him. Thì đạo tâm, đạo tín mới đảnh lễ và chắp tay lại hỏi. Okay. It says, and this is a spirit, which brings me to mind one of my disciples asked me on the Facebook, why is that? Why is that? You teach me the hands and eyes and teach me all these practices, and at the same time, teach me chant, hands and eyes, and so on. And at the same time, you encourage me to find another teacher. Thì có người thì mới nhớ lại câu chuyện, bây giờ thì mới nhớ lại. Now I remember, I've been so busy, I've been swamped. Thầy nghĩa là nhiều chuyện làm quá, thầy quên phức. Trả lời ông này đấy. Ông hỏi là thầy dạy cho tôi thiền, thầy dạy cho tôi mật tông, thủ nhã. Rồi xong thầy nói khuyến khích tôi đi kiếm thầy khác. Thì tôi hiểu tại sao thầy khuyến khích tôi vậy? Why would you encourage me to look for another teacher? Answer. Trả lời đi. Xiển Yue, why? Mấy em bé, tại sao vậy? Xiển Thôn, why? Tại sao vậy? Why? Yes, Julie. Maybe because the student is not listening to the teachings anymore. Ouch. That hurts. Julie says, and that's Julie. You remember that name? She says, perhaps the student's not listening to you anymore. Probably, cô nói là có lẽ học trò thầy không nghe lời thầy nữa. Thầy, so is that a way to chase him out or something, or chase him away? Huh? Is that what you're arriving at? Mình đủ khéo phải không? Okay. Anyone else? Yes, Anna. Another teacher might have those ways to teach her what she needs of them. Maybe the teachers have ways that she needs. Maybe có thể thầy khác có những cái mà cô đó cần. What do you think? Why? Look, mountain too small. Cái lư thân tượng nó nhỏ, nó chật quá rồi. Do you see, you know, how many people, we có sáng ngày chật nít. I mean, this morning, great comparative repentance, 8 o'clock, no one shows up. 9:35, it's full. 8 giờ trống trơn, không ai tới hết á. 9 giờ rưỡi là nó đầy hết á. And we finish at 9:40. 9 giờ 40 là xong.
Okay? Why would we encourage people to seek other teachers? Why would we send you to Camel Valley? Tại sao chúng tôi khuyến khích quý vị tới trên kia quay làm cái gì? Zen Diamond Center, PAOK, you name it. Khuyến khích tới chỗ khác làm gì? Why? Yeah. Just to see things differently, to learn from others, to understand other cultures, something like that, to connect with other people. To connect with other people, connect different teachers, different cultures, open your mind, so forth, right? Cái tâm nó rộng ra, mình nghe để cái tâm mình nó khởi mở hơn, đừng có phân biệt này nọ, đừng quen những cái văn hóa khác này nọ. Basically, because it's good for you. Tại vì nó tốt cho quý vị. Okay? Because nowadays, number one, nowadays the teachers would say, I'm teaching you everything you need to know. Bây giờ những người thầy, đại đa số những người thầy dạy quý vị đều nói là quý vị học với tôi là đủ rồi, không cần học người khác nữa. Okay? I know I'm teaching you everything you need to know. Okay? You don't need to go to other teachers. Họ sợ muốn quý vị qua những thầy khác. We're different from our Chan tradition. Cái truyền thống thiền tông chúng ta nó khác. In our Chan tradition, in our lineage, we always encourage the students to go and visit the good known advisors. Truyền thống của Đại thừa chúng ta đó, chuyên môn cái tinh thần chuyên môn khuyến khích quý vị nghe chỗ nào có thầy giỏi nên tới cái đó mà học hỏi người ta. That's our tradition. Cái truyền thống chúng tôi như vậy. It's not that we want to drive you away because Blue Mountain is too narrow, too small. Không phải chúng tôi nghĩ là cái chùa nó nhỏ quá mà phải đuổi khéo quý vị đi. It's because that's how always been done. Trước giờ bây giờ cũng như vậy. A good teacher would never stop you from learning. Một ông thầy không bao giờ ngăn cấm quý vị đi học. Okay? Even if you choose a bad teacher and say, oh, I want to go learn from the teacher. Absolutely. Người nói cái chỗ này, cái người này ta không muốn tới thăm thầy này. Okay? He's not Buddhist. No problem. Cái chỗ ông thầy này cũng phải là Phật giáo. Okay? Tới đó muốn tới đó học. Thấy không có vấn đề gì hết. Any problem with that, you Buddhist guy? Huh? No problem. No problem. Now we begin to understand. Lại hỏi ông này có vấn đề gì không? Đương nhiên không rồi. Why is that? Let's say someone comes to me and say, Master, I want to go over to the towers and learn from Sư Điền. Có người nói với thầy biết không? Tôi nghe cái ông Tế Điên bên đạo giáo giỏi với sợ. Nghe ông ngẳng lắm, tôi muốn tới học với ông. Thầy nói, học với con. And he says, should I go there instead of going to learn from him, or instead of going to India and learn over there? Nói, thay vì tới đó học qua bên Tây Tạng học hay sao? Nói, go Sư Điền. Okay, đi học Tây Tạng, đi học Tế Điên trước đi. Yes. Chịu không mang hả? What if the student? Let me finish his point first. You know, if it's good for him, we encourage them. Nếu như nó tốt cái người thầy đó học hỏi, người nào học hỏi được ông thầy tốt thì nên đi. Agree, disagree. Why is that? Why do we encourage you to go? And that saves me an answer on Facebook, because I never answer on Facebook, rarely. Okay. Because I know my disciple listens to our lectures as well. So that's my indirect answer to him. Okay? So why do we encourage him to go? Is that my last question was? Yeah? Why? Yes. Đi biết mùi. So
so that you punish him indirectly. Yes, yes, Julie. Part of the teachings. Part of the teaching, theo cái trong pháp này. Okay. Because if he benefits from that teachers, then I also benefit. Tại vì nếu như người học trò thầy mà qua khi mà học hỏi được ông thầy kia đó, học được cái lời gì thì cái tốt của ông đó, thầy được hưởng. I inherit, I get part of that witness, blessings myself. It costs me nothing except yes, no. Thành đối với thầy nó không có tốn gì hết á, tốn tí nước bọt thôi. Okay, and yet I have all kinds of blessings. Mình một cái không ngồi ngư ông hưởng lợi, là mình không làm gì hết mà hưởng biết cho ai lợi. Why would you stop them going? If I'm going, you know that all you have to. Yes, agree? Đồng ý không? Okay, that's our tradition. Yes, sir. Master, you should stand up all the Pure Land. Well, Pure Land is different. Pure Land, no, you cannot go. Tịnh Độ Tông là không được đi. We talk in China, okay? One school at a time. Okay. What if that teacher is a bad teacher? Mặc dù trường hợp thứ nhì là ông thầy sư hộ mang, ông thầy ác tại sao? Tế điên. I mean, you know, sư điên is Taoist. He's not even Catholic, he's Taoist. Không phải Thiên Chúa giáo mà đạo giáo nó nhỏ hơn Thiên Chúa giáo vậy. It's much smaller than the Catholic. Fewer followers, far fewer followers. Let's say you learn from a bad teacher, okay? What happens? Nếu dạy nói là tôi học của thầy sai sao? What happens? What's wrong with that? Huh? Xiển Duyên. Huh? Bad seeds. So what's the big deal? Nếu ông thầy xấu thì sao? Nếu ông thầy xấu thì sao? Yes, Billy. Yes, you have to probably have to stay in the wheel. When you stay in the wheel, đáng kiếp. Khổ gai. Đáng kiếp, dễ ghét. Đáng chịu. Anyone? We move to a different teacher. Different teacher. No, what if he learns all? What if he learns all the bad stuff? Nó tới là học mấy cái chuyện xấu không sao? What happens? Lỡ qua kia học là tiếp cái chuyện xấu. If he goes over there and learn all the bad things from a bad teacher, what happens? Hả? Xiển Duyên, what happens? Đó. Qua một ông thầy muốn dạy học toàn mấy từ hư không mà làm gì bây giờ? What happens? None of your business. Đâu phải chuyện của mình đâu. Why you worry about it? Kệ nó chứ, kệ thấy nó. It's not your problem. Phải không cô còn gần? Muốn qua cái chùa gì đó, Long Beach học tầm bậy, cứ học đi, sao đó. It's your life. Cái đời quý vị, I respect your decision. Quý vị chọn trật, chỉ chọn đúng, thầy cũng phải phục, phải tôn trọng cái đó chứ. Our dharma is what? Fundamentally, is to respect your choices. Whether it's good or bad, it's not. We all respect it. Quý vị chọn đúng là sai chuyện quý vị, nhưng đều chúng tôi tôn trọng cái sự lựa chọn của quý vị. Fundamentally, that's who we are. If you choose to go learn from a teacher, so be it. You want to learn from a good one, good for you. Learn from a bad one, tough luck. Right? Make sense? Francis has a problem now. And I thought you were taking care and nice to us. Cô đừng có nói, con cứ tưởng thầy sẽ bảo vệ cho con. See? Before she even asked, I know this woman, she only asked me to cause problems for me. Trước khi hỏi thầy biết hỏi móc rồi. She says, I thought
if you are a good no advisor, you would help us. Okay? My answer is, who's your good no advisor? Ai là thiền tri thức vậy? Phải trả lời. You chose to take refuge with me. I never said I was a good no advisor. Did it say anywhere? I said, good no advisor. Cái gì vô duyên lãng xẹt. I cannot believe how silly you are. When she said, when I took refuge with you, I did do all those things, make me bow and swear and make all these weird recitation. I thought you are a good no advisor. I said, do you say anywhere? Thầy có nói trả lời rồi. Lúc mà con quy y tưởng thầy là thiền tri thức, thầy nói ủa, tôi có mang cái bảng nói tôi là thiền tri thức của quý vị đâu, chỗ nào? Chỗ nào không? Did you say anywhere? I'm a good no advisor. Anywhere, please. In all our literature, Julie, did it say anywhere that Master Dung Hoa is a great no advisor? Thầy hỏi cái gì trong thầy giảng cái việc 12 năm trời đó, có chỗ nào nói với thầy á, trong thầy nói giảng cái gì nghe thầy là đại thiền tri thức? Yes. Thầy đó thầy nói là phải trung thành với một ông thầy, bây giờ thầy nói Down, girl. Let's hold on. Yes. It doesn't say, but It's assumed, right? no. If you assume, I speak for myself. it's your fault. It is because each one decide who is gonna be there to advise. It's individual perception. Can I explain myself, please? You put so much pressure on me. Cái việc làm khó làm dễ thầy quá đấy. Okay? And no one. Let me think. Just a minute. Anyone has Google? So why? Why is that? Assume that you go to an evil teacher, chẳng cái gì qua gặp ông thầy ác, okay? And you picked up all the bad teaching on that person. Bộ như học tất cả những cái xấu ác trên thế gian này, okay? Is that my fault? Có phải lỗi thầy không? No. Francis is saying yes, it's my fault because I didn't stop her. Cái cô Francis này ác, cô nói là nếu như mà con học những cái điều ác, điều sai ấy, là lỗi của thầy, tại vì thầy không cản con đi. Here's my excuse. Would you like to hear my excuse? Okay. If you learn all the evil stuff from that teacher, okay, it's because you're evil yourself. Tại vì cái lý do thầy á, nếu quý vị qua bên kia mà học tất cả những cái xấu ác người ta thôi, là tại vì cái tâm quý vị rất là ác, thì mới học được những cái chuyện đó. If you're good, you cannot accept it. You say, this is not what I want. I'm going back to my good no advisor. Thầy nói đó, nếu mà thực sự tâm cái vị là người tốt đó, cái vị quan kia tôi nói, cái này là những cái mà tôi không muốn học. Tôi trở về lại với thầy của tôi. Anh Quang Ngân. So why are you afraid of? Sợ cái gì vậy? See, either way you come out ahead. Quý vị thấy lợi không? Người ta ác xấu mình cũng lợi hết đó. Okay? They come back and they feel so guilty now that you betrayed your teacher. And how you can really let them have it? Rồi nó trở về lại, nó thấy nó hổ thẹn, trời ông thầy tốt của mình mà mình bỏ mình đi, trời ơi hổ thẹn quá. Bây giờ dạy vò nó một cách thoải mái. Make sense? Agree? Yes, ma'am. Uh-oh. What if the teacher doesn't allow you to come back, doesn't accept you back? So what do you do? What if your teacher doesn't accept you back? None of my business. Ông thầy không nhận lại, thế là không phải chuyện của thầy.
Ask your teacher. I would take everyone back. I'm desperate. You see me ever turning anyone down? Please come back again. Thầy nói thầy muốn bao giờ đuổi ấy đó, tại vì thầy rất là gì đó tuyệt vọng. Thầy ai mà tới thầy hy vọng lạy người ta để người ta ở lại với mình. Okay, so what is your question again? Troublemaker. Thầy dạy là phải trung thành với thầy mà thầy gửi đi để. So what about, didn't you teach about loyalty to your teacher? Thầy dạy trung thành là sao mà gửi đi là sao? Là đi ngờ lại cái trung thành với ông thầy. Okay, it's a test. If I say yes, you still go. You don't deserve coming back. Thầy nói cái đó là ta thử con mà, con đòi đi mà thầy biết ông thầy đó ác dễ sợ. Okay, mà thầy thử con cho phép con đi mà con vẫn đi, thường là con có trung thành để trở về làm cái gì kệ con đi thẳng luôn đi. Okay, is it clear? Yes, ma'am. What happens if your student come back really badly damaged? Sorry? What if what? They come back damaged. Oh, we come back damaged. You would say they deserve it? Khổ cai, đáng kiếp. What if they come back damaged, nếu trở về lại nó hư đốn vậy, sợ là sao bây giờ? Nó nói ráng mà kiếp. Okay. No, the point here is that you will naturally pick up the good and bad things based on your nature. There's nothing to worry about. Thầy nói đại khái nói một cách tóm tắt với quý vị nghe. Cái bản tính quý vị ra sao, quý vị thích những cái chuyện đó, mình cản không được. You cannot stop it. Okay. And again, the fundamental point here is that we need to respect the individual's choices. That's what we do. Thầy nói cái căn bản của cái con người tu hành là phải tôn trọng cái sự lựa chọn của mỗi người. Even if they choose to hurt you and destroy you, you still respect that. Mặc dù người ta cho muốn giết mình, muốn hại mình phải tôn trọng cái đó như thường. And if they choose to give you a red Ferrari, you even respect even more. Nếu nó cúng cái chùa cho mình còn tôn trọng nó hơn nữa. Okay? All right? Any other yes. So if you send a student to a teacher and the student learns good stuff, you get good blessing. But if they learn bad stuff, do you get bad blessing? Or is it such a bad blessing? Not me. I don't know about the other teachers. I won't get any bad blessings. It's screen, it's a filter. I only take the good blessings from you, no bad blessings. Cái ta hỏi, the question is, suppose he picks up all the evil stuff and get the bad blessings. Do I get my share of bad blessings? My answer is no. I don't get any. I have a filter. I only accept good blessings, not bad blessings. Câu hỏi thầy là lỡ mà qua bên kia rồi học cái chuyện ác không, toàn tạo những cái phước ác không thì sao? Thầy nói thầy có bị ảnh hưởng gì không? Thầy nói làm sao ảnh hưởng thầy được? Thầy chỉ chọn cái phước tốt, còn phước ác thầy từ chối. I have the right to first right of refusal. Tôi có quyền từ chối. You know what? I don't need to accept your blessings from you. I'm not that greedy. Thầy không tham những cái tưởng đâu. I'm not as greedy as you think. I just give it to me. Say no. Only the good stuff. Only the good food. Đồ ăn ngon mới nhận. Dở mà. Yes. Thầy, cái ví dụ của thầy có giống như là ngài để cha đó, cái câu chuyện thầy nó kể thầy gửi cái vị học trò đi với cái thầy nổi tiếng thì thầy đã gửi cái vị học trò. Ngài lâm tế đó. Dạ lâm tế có câu chuyện nó giống như cái ví dụ của thầy.
cái đó là gửi qua để giúp cho người ta thì mình gửi như thế. cái vị đó là người cái sư phụ của mình đó. Cái ngược lại đó, tại vì cái duyên nó xảy ra như vậy. All right, any other questions? Okay, so that's why I bring it up in that question, because there's a lot more, but we're running out of time. Còn nhiều lắm. Okay, maybe we'll pick it up another day. But so this young boy here, his mindset is when he looks at a guy, this teacher, and says, "Wow, this is a special individual. Maybe he's a leper and so on, but there's something special about him." So he says, "Please teach me." Thành cái người 14 tuổi thôi mà rất là giỏi. Nhìn một cái ông là xấu xí cùi hủi mà vẫn là kính phục, mà nói là thầy dạy cho con. He says, please show me the way to deliverance. Okay. Hòa thượng từ bi dạy cho con cái pháp giải thoát. He didn't say, can you teach me how to have a high SAT score? Nó là làm sao cho con được cái điểm SAT cao, or become a great politician, hoặc là trở thành một người chính trị gia giỏi, or make a lot of money, hoặc là làm thương mại kinh doanh rất là thành công. He says, teach me the way of deliverance. Dạy con cái pháp giải thoát. Why is that? Tại sao như vậy? Because it's far greater accomplishment to attain liberation, deliverance, rather than make money or become famous. Tại vì cái giải thoát đó, okay, cái giải thoát đó nó quý hơn là cái danh lợi. All right. So third patriarch answered, retorted. Ngài Tam Tổ trả lời, ai là người cột chân ông lại? Who's putting you in bondage? And the young boy says, no one. Không ai hết. Cậu bé, cái cậu bé trả lời, không ai. So the third patriarch said, and why do you ask for a way of liberation? Why are you seeking liberation? Nếu không ai cột ông lại, tại sao ông cầu giải thoát làm gì? And with those words, Tao Xin had an awakening. Với cái câu trả lời đó thì ngài Đạo Tín giác ngộ. Became enlightened. Yeah. What level of enlightenment would you say you attained? Probably fourth stage. Câu hỏi là cái trình độ giải thoát nào thì nói khoảng chừng tứ quả. Why is that? Tại sao vậy? Why is it? We must have already been. No. It's because he's still stuck on me. Save me. Okay. Tại vì thầy đoán thôi, thầy không biết. Thầy đoán là tại vì tứ quả, tại vì ông còn kẹt chỗ đó, ông làm sao giải thoát cho con? How can I? There's an I there. Vẫn còn cái ngã của mình. Con muốn giải thoát. Okay? He's not liberated yet. Chưa được giải thoát, thành còn cái đứa con muốn được giải thoát. I want to be liberated. Okay? That's why he's probably fourth. So basically he says, but no one is binding me. Okay? And so he experienced emptiness. Nó thấy được cái không có gì mà chấp hết. All right?
Any questions? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Move on to 97 so that we can. So he stayed with his 3rd Patriarch for 9 years. Rồi ở học tiếp với ngài Tam Tổ 9 năm trời. And he lived for 72 years old, sống tới 72 tuổi. For 60 years he sat in meditation without lying down. 60 năm trời tu thiền mà không có ngồi, không nằm ngã xuống. Okay. What is that called? Cái đó gọi là gì? It's called ascetic practice. Cái đó là cái pháp gì đó? Ascetic. Hả? Cái gì? Pháp ascetic Vietnamese. What is ascetic in Vietnamese? Đầu đà. Hả? Pháp đầu đà. Pháp đầu đà. That's right, thank you. Pháp đầu đà. Có phải là tu theo khổ hạnh không nhỉ? Khổ hạnh. Đầu đà là khổ hạnh. Okay. The left-form people have ascetic practices. Những cái người xuất gia đó có pháp đầu đà, pháp khổ hạnh. That is why they progress a lot quicker than you lay people. Bởi vậy cái người xuất gia đi lẹ hơn là người tại gia như vậy. We have ascetic practices. Nhưng mà chúng tôi có những cái hành đầu đà mà quý vị người tại gia không có. Alright? It happens for a reason. Những cái chuyện xảy ra nó có nhân duyên mà chuyện khơi khơi đâu. And he, even though he said meditation and he never really slept, mặc dù ngồi về thì ra không có ngủ, and he's cultivating, ngồi nhắm mắt vậy không có ngủ mà đang tu thiền. Yes sir. Alright, time is up. Any final question? Thì giờ hết rồi. Lần sau mình tới 98. Next time we do 98. Okay, thank you. We stop here.